cả nhà, hôm nay chúng ta sẽ đi tham quan tượng Khắc Đá Đại Tốt, là một quận có hơn 1.200 năm lịch sử, nằm cách trung tâm thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc khoảng 55 cây số về phía tây. Đại Tốt nghĩa là sung túc, no đủ, có nền văn hóa lâu đời, nổi tiếng với di sản văn hóa thế giới là quần thể điêu khắc tượng đá Đại Tốt. Nơi đây được biết đến với một loạt các tác phẩm điêu khắc tôn giáo. Tượng bắt đầu được khắc vào cuối nhà Đường, trải qua 5 triều đại, cực thịnh nhất vào đời Lương Tống, nhà Bắc Tống và nhà Nam Tống. Đây là kho tàng nghệ thuật hang đá của Trung Quốc, với hơn 5 vạn pho tượng được chạm khắc bằng đá, phân bố ở hơn 40 địa điểm thuộc huyện Đại Tốt, trong đó chủ yếu là các pho tượng của đạo Phật, sau đó là đạo giáo và Nho giáo, và tượng một số ít nhân vật lịch sử. Chúng ta sẽ đi xe điện vào đến nơi tham quan các tượng đá điêu khắc nhé. Là 180 di tích điêu khắc tượng đá nổi tiếng nhất thế giới, quần thể điêu khắc tượng đá Đại Tốt là đại diện tiêu biểu cho nghệ thuật điêu khắc tượng đá ở trong hang và vách núi của thế giới giai đoạn thế kỷ thứ 9 cho đến thế kỷ thứ 13, và được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO đưa vào danh sách di sản thế giới tháng 12 năm 1999 với nhận xét điêu khắc tượng đá Đại Tốt là kiệt tác nghệ thuật đỉnh cao có giá trị lịch sử, nghệ thuật, khoa học. Quần thể điêu khắc tượng đá Đại Tốt gồm 141 điểm di tích với hơn 50.000 tượng đá của 3 trường phái Nho giáo, Phật giáo và Đạo giáo, tập trung ở 5 ngọn núi Bảo Đỉnh Sơn, Bắc Sơn, Nam Sơn, Thạch Môn Sơn và Thạch Triện Sơn, được bắt đầu điêu khắc vào khoảng năm 600 sau Công nguyên và phát triển rực rỡ vào giai đoạn từ năm 900 đến 1300. Vừa đến nơi chúng ta sẽ bị choáng ngợp trước những tác phẩm điêu khắc trên đá rất ấn tượng. Đây là tác phẩm Thập Đại Minh Vương, hàng thứ 3 từ trên xuống, là hóa thân của Phật và Bồ Tát để hỗ trợ người tu hành chế ngự dục vọng, ham muốn của bản thân. Còn đây là tác phẩm Địa Ngục Biến Tướng, với ngụ ý thiên đường hay địa ngục luôn ở ngay trước mắt để giúp chúng sinh nhận thức tu tâm dưỡng tính, hướng thiện. Hàng trên cùng có 10 tượng Phật, trong đó tượng Địa Tạng Phương Bồ Tát lớn nhất. Tay cầm Ngọc Minh Châu phát ra 4 đạo hào quang, có 2 đạo chiếu lên thiên đường, 2 đạo chiếu xuống địa ngục. Hàng giữa là 10 vị Diêm Vương, hàng dưới là cảnh tượng hình phạt ở 18 tầng địa ngục. Bên cạnh những tượng Phật còn có rất nhiều những bức tượng với các kiểu dáng đặc biệt khác, gần gũi với đời sống nhân dân. Với đặc trưng người hóa thần, thần hóa người, năm 1999, tượng Khắc Đá Đại Tốt được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Đây là cụm tượng đá Công Cha Nghĩ Mẹ với chiều cao 7 m, rộng 14 m, sâu 2,5 m, là tác phẩm tiêu biểu về ca ngợi đạo hiếu của Nho giáo, miêu tả sự vất vả và tình yêu thương của cha mẹ khi nuôi dạy con cái. Các thợ điêu khắc xưa đã khéo léo kết hợp địa hình sơn khê và truyền thuyết Thích Ca Mâu Ni, Giếng Phàm đầu thai để tạo nên tác phẩm Chín con rồng tắm cho Thái tử. Đây là vòng luân hồi lục đạo cao 7,8 m, rộng 4,8 m, sâu 3,6 m, là bánh xe luân hồi sinh tử của vạn vật chúng sinh trong tam giới lục đạo, giảng giải giáo lý cơ bản của Phật giáo về nhân quả báo ứng luân hồi chuyển thế. Đi đến đây chúng ta sẽ thấy Thích Ca Mâu Ni nhập niết bàn là bức tượng lớn nhất trong quần thể điêu khắc tượng đá Đại Tốt. Tượng Thích Ca Mâu Ni nhập niết bàn dài 31 m, ở tư thế nằm nghiêng với nửa thân trên được điêu khắc trên vách đá, nửa thân dưới ẩn chìm vào trong lòng núi. Dường như các nghệ nhân điêu khắc đá xưa muốn thể hiện ý tưởng Phật pháp vô lượng, không thể thấy hết được. Và đây là nơi hoành tráng nhất, Quan Âm nhìn Tây cao 77 m, rộng 12,5 m, được chạm khắc trên vách đá rộng 88 m², trong tư thế ngồi kiết già với 1007 bàn tay chạm khắc nổi tỏa ra các hướng. Trên mỗi bàn tay là một pháp khí. Đây là một trong 6 bức tượng Quan Âm lớn của Phật giáo Mật Tông, được mệnh danh là kỳ quan thiên hạ. Chúng ta tiếp tục tham quan tượng Tâm Thánh gồm 3 pho tượng Tỳ Lô Giá Na Phật ở giữa, Phổ Hiền Bồ Tát bên trái và Văn Thù Bồ Tát bên phải, cao 7 m, khoác áo cà sa đứng trên đài sen, thân hơi ngã về phía trước, cúi đầu ngó xuống chúng sinh. Đây cũng là kiệt tác của nghệ thuật điêu khắc đá, khi các nghệ nhân điêu khắc thời xưa đã giải quyết bài toán trọng lượng hàng chục tấn của bức tượng nghiêng về phía trước bằng cách chạm các áo cà sa thành trụ đỡ chịu lực mà vẫn không mất đi nét sinh động uyển chuyển của bức tượng. Đi đến đây nhà mình thấy có một hang đá hàng trăm năm tuổi, phải sử dụng hệ giá đỡ cho trần hang trước dấu ấn của thời gian. Tuy chỉ dài hơn 500 m, nhưng với gần 10.000 bức tượng, di tích điêu khắc tượng đá Bảo Đỉnh Sơn là một kho tàng kiến thức về giáo lý Phật giáo, triết lý Nho giáo, quan điểm đạo giáo. Ở đây mình thấy những bãi tuyết minh thì đã mờ theo thời gian. Tượng khắc đá Đại Tốt chủ yếu tập trung trên núi Bảo Đỉnh và vách núi Bắc Sơn, quy mô lớn và nghệ thuật điêu khắc tinh xảo, hình thức cũng vô cùng phong phú. Đây là quần thể tượng khắc có sự kết hợp của lực học, quan học, nội dung tạo hình và thế núi, thể hiện rất rõ nghệ thuật tạc tượng Phật của người Trung Quốc. Đi ra cổng mình, quẹo trái sẽ đến đền Thánh Thọ.
Đứng ở vị trí này, các bạn sẽ thấy tượng Phật nhập Niết Bàn bên dưới. Theo bản đồ thì đền này cũng khá rộng. Đền Thánh Thọ còn được gọi là đền Thánh Thọ Bảo Định, nằm ở phía sau bên phải của Vịnh Đại Phật trên núi Bảo Định. Ngôi đền được xây dựng lần đầu tiên vào thời Xuân Hy của triều đại Nam Tống. Đây là một ngôi đền thiền tông mật tông do nhà sư nổi tiếng Triệu Chí Phong xây dựng. Ngôi đền ban đầu đã bị bỏ hoang. Ngôi đền hiện tại là một tòa nhà thời nhà Minh và nhà Thanh. Ngôi đền được xây dựng dựa vào núi, có những sảnh đường uy nghiêm và chạm khắc tinh xảo. Hàng năm cứ vào ngày 19 tháng 2, ngày 19 tháng 6 và ngày 19 tháng 9 âm lịch sẽ có hàng nghìn người tới tượng Cát Đá Đại Túc để vãn cảnh, chiêm ngưỡng cũng như thắp hương. Clip của mình đến đây hết rồi. Hẹn các ní ở clip tiếp theo nhé. Nhớ cho mình tim và follow mình nhé. Bye bye.